Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Giọng Nhân Fit. Hiện tại thời điểm bây giờ là đang lập đông rồi cả nhà, nên trời bây giờ cũng hơi lạnh quá. Và đây là một cái laptop HP của một vị khách ở từ Long An gửi đến cho mình. Hôm nay anh ấy đi công tác xuống Cần Thơ, nên anh ấy ghé ngang gửi cho mình, nhờ mình kiểm tra và chữa. Giờ mình xem máy này bị gì nhé cả nhà. Ok, let's go, vô. Giờ mình sẽ mở ra kiểm tra ha. Ở đây có cái M2. Anh ấy có nhờ mình là sau khi mình sửa cái máy này được thì gắn vào và cài Windows cho anh ấy. Nhân vật chính của mình ngày hôm nay đây, để mình xem mã máy là gì. Đây là cái máy HP, model là 15S FQ111TU. Những con ốc đây anh ấy đã vặn ra hết rồi. Bây giờ mình sẽ mở cái mặt đề ra luôn. Mình sẽ tháo cục pin ra. Này chắc anh ấy đã thay bằng phím rồi nè, dán keo nè, phím này đã thay thế rồi. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào nha, xem như thế nào. Máy hiện tại ăn dòng là 0.01 ampere. Đo kiểm tra nguồn xem như thế nào, có 3V 5V không. Đây là nguồn RAM. Đo không thấy có nguồn. Kiểm tra đường nguồn 19 có vào máy không. Nguồn 19 có vào máy. Giờ mình sẽ kích nguồn thử nha, xem có kích được không. Không kích được nguồn. Kích sáng đèn, sẽ rút nguồn ra và mình cấp nguồn vào lại. Đèn này báo sáng chớp cái là tắt nè. Giờ mình sẽ kích nguồn thử xem nha. Kích sáng đèn rồi tắt. Kích sáng đèn rồi tắt. Để mình đo thử nguồn này, kích nó có lên nguồn không. 3V mở cúp, 5V mở cúp. Nguồn RAM không mở. Nguồn RAM không mở thì nguồn CPU và nguồn chip là không có rồi. Cái bát bản lề của anh ấy hơi bị nhẹ ha. Đây mình sẽ để hơi hơi vậy là tự gập xuống nè. Đó, bát bản lề anh ấy đã có xả ra bớt hay gì rồi. Tháo RAM ra và mình đo cái nội chở đường RAM xem như thế nào. Đây, nội chở còn cao ha cả nhà. Đây, nội chở còn cao. Còn ok. Giờ mình sẽ cấp nguồn lại. Tháo RAM rồi, mình xem coi tháo RAM ra nguồn RAM có mở hay không. Kích nguồn. Nguồn RAM vẫn không có nha cả nhà. 5V nó có nè. Em kiểm tra 3V 5V cấp sau. 3V 5V cấp sau không có. Không mở 3V 5V cấp sau. Kiểm tra cái đường 3V 5V cấp sau xem nội chở như thế nào. Nội chở cao. Nội chở cao còn ok. Rồi bây giờ em sẽ tháo cái men này ra để em kiểm tra luôn ha. Sẽ tháo toàn bộ các cáp ra.
cáp màn hình, jack fan, cáp bo USB. Sẽ tháo cái M2 ra trước. Sau đó sẽ tháo cái jack nguồn luôn. Tháo toàn bộ những con ốc trên mainboard. Tháo luôn cả card wifi. Để em lấy jack nguồn thì bắt buộc em phải tháo cái bát bản lề ra luôn. Và cái nút kích nguồn nằm trên cái bo USB này mình tháo ra luôn. Nút kích nguồn đây. Tháo lấy cái fan ra luôn. Mình lấy cái fan ra trước. Nhấn nhẹ lấy cái men lên. Lấy được cái men ra nhé cả nhà. Sẽ gắn cái jack nguồn vào. Gắn cái bo USB và cái nút kích nguồn này vào. Và đây em sẽ mở cái bo wheel lên. Đây là vị trí là con 3V 5V cấp sau đây là BU 1801. Chân 1 là chân 5V, 2 là chân N, số 3 là 3V, 5V cấp sau. Em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào. Sau đó mình đo kiểm tra nha. Kiểm tra là chân số 13 là 5V, số 13 là 5V. Kích nguồn đây 5V không có. Kích nguồn rồi, 5V đây không có. Rồi để xem pin số 1 rồi. Em pin 1 thì thông với vị trí này, đây có 5V, lệnh N 5V. Tại con điện trở R1803, R1803. Pin số 2, chân N này không có nha cả nhà. Tiếp đến 5V BCU, 5V đây có, 1V 8N, 8N, 1V 8N cũng không có luôn. 3V BC 1820. Không có. 5V PS không có luôn. Đây là nguyên nhân là mắc cái lệnh N nha cả nhà. Đây lệnh N 5V. Tiếp tục mình sẽ kiểm tra cái đường 3V này nha. Tại vị trí con U1800 em chân 1 thì đo là có nguồn rồi. Đây là nguồn 3V nãy có rồi. Đây nhé cả nhà. Chân 1 là chân 6 là chung với nhau. Chân 3 là chân N nè. 3N này nó sẽ thông về đâu? Thông về con điện trở bên đây. Ở vị trí bên đây. Thông qua vị trí con điện trở ngay vị trí này. Thông qua đây. Đây 3V N không có. Vậy là cái mainboard này hiện tại là đang bị lỗi. Mắc cái lệnh mở nguồn 3V 5V cấp sau. Này 3V 5V cấp sau. Là main on, đó là cái lệnh main on. Main on này từ ngay ô ra. Đó là con U4700 nè. U4700 này thì nó có tên là
5570E-128. Này trong đây thì có cái gom EC nha cả nhà. Để lụ trừ banh lỗi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình nộp cái con file BIOS chính này trước đi, rồi mình mới xử lý tiếp theo. Giờ mình tiến hành mình nạp BIOS nha. Em sẽ lấy cái máy về chép BIOS của em lên, bóc con BIOS này ra luôn. Khả năng là do con IO này cao rồi cả nhà ơi. Nhưng mình cũng loại trừ BIOS chính này trước. Cái BIOS chính này nó bị lỗi, nó không có liên kết được cái EC ở trong con IO này. BIOS mình đã lấy ra xong, đưa vào cái đế chép BIOS của mình. Đó, mình đưa vào máy chép. Rồi mình đọc lại ha. Red ID, lỗi nhân dạng trên số 2. Hichi, BIOS đã được này nhận dạng ha. Giờ mình chọn Red ha, để mình đọc mình sao lưu là cái file gốc mới được. Rồi mình chép mình chỉ loại trừ thôi, chứ mình cũng chưa khẳng định là con BIOS này nó có lỗi hay không, nên tốt nhất là mình sao lưu lại cái file BIOS gốc. Quá trình đọc BIOS đã hoàn thành. Giờ mình chọn save lại, mình tạo cái thư mục, mình đặt tên ha, HP15S, chọn save. Giờ mình sẽ chọn cái file để mình nạp vào, top HP HP15S, kiếm HP15S này, FQ11TU. File mình có sao lưu đây, cái file lúc trước mình đã làm. Rồi giờ mình sẽ chép cái file này, sau đó mình chọn ghi. Quá trình ghi đã hoàn thành, mình sẽ lấy BIOS ra. Sau đó mình sẽ hàn vào trong mainboard lại. BIOS mình đã hàn vào trong mainboard xong, thì bây giờ mình sẽ tiến hành vệ sinh cho sạch mã hàng ha. Vừa cho sạch và cũng vừa chờ cái mainboard này cho nó giảm nhiệt độ, rồi mình mới thử. Tương đối main còn hơi ấm ấm. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào thử nha. Cấp nguồn vào, đèn sáng là BIOS đúng rồi đó. Mình sẽ kích nguồn thử. Cho kích nguồn là nó tắt cái đèn ta. Kích nguồn là tắt cái đèn chớp nè. Nó bị vấn đề ngay chỗ nào. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình nạp EC này thử nha cả nhà. Sẽ lấy cái đế chép qua cáp. Khả năng là 32 pin. Để em xem trên cái bàn phím này cáp này bao nhiêu chân. Này 32 chân, đúng rồi. Cáp 32. Kết nối cáp vào máy. Em sẽ đo cáp này thông hay không nha. Thông. Cáp đều thông nha cả nhà. Và em sẽ kẹp cái mát vào cho mainboard.
Đó em sẽ mở phần mềm chép BIOS của em lên. Và cái này ATE thì em chọn lại là ATE. Em sẽ tìm cái mã men F Q D A 0 B. Đây em có đây file BIOS chân cáp em đã tạo đây. TN là ký hiệu của em ha. Bây giờ em chọn select. Ok, ok, ok. Em cấp nguồn vào, bây giờ em sẽ cấp nguồn vào. Chọn red ID. Đã nhận dạng ha. Bây giờ em chọn red, đọc lại cái file này. Sau đó em sell ngoài desktop để em copy cái đường này trước. Để em copy cái đường dẫn này trước cho nó nhanh. Em sẽ sao lưu vào cái thư mục này mình backup nè. Này mình sao lưu. Sau đó em chọn Open. Em sẽ về cái đường dẫn của em. Này file EC đây. Lúc trước em có tách từ trên hãng ra nè. Em còn sao lưu lại. Bây giờ em sẽ chọn lại file ha. Sau đó em chọn ghi. Quá trình ghi đã thành công. Rút nguồn ra. Gỡ dắt nát. Gỡ cáp. Bây giờ em sẽ cấp nguồn vào. Sáng đèn. Kích nguồn. Kích nguồn. Không tác dụng cả nhà ơi. Để em lục ơi. Nhớ dòng này em có IC mới này, tất cả IC mới ha. Và nhiều cái hộp mình để IC nữa, rất là nhiều IC mới. Con vài chục, cái con vài trăm. Mấy hộp này biết nhiêu tiền. Dòng này thì mình nhớ bữa hổm mình có đặt một con new, là trước mình có sửa một máy. Nghi ngờ IO lỗi mà mình có đặt về, nhưng mà cái máy trước hình như là không phải lỗi IO. Đây 5570E gạch 128 của ROM. Này mình mua mới nhờ người ta nạp luôn. Nhờ là tốn phí nghe cả nhà, chứ không phải nhờ là miễn phí đâu. Nạp ROM là tính phí đó. Mình sẽ tiến hành mình thay thế ngay IO ha. Sẽ bóc lấy con IO này ra. Dưới đây có mở lý do là nãy mình đã vuốt chân lại thử thì nó vẫn vậy, nên bây giờ mình tiến hành mình thay IO mới vào. Để ngay chân rồi mình sẽ khò vào nha. Mình đã thay thế vào xong nha cả nhà. Em sẽ bôi vào một lớp mỡ. Sau đó em sẽ dùng cái mũi hàn em hàn lại, hàn các chân cho tiếp xúc tốt hết. Sau đó em sẽ vệ sinh cho bớt mỡ hàn ha, và chờ cho cái main board này nó giảm nhiệt độ. Giờ main board nó hoàn toàn là nguội ha. Giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào xem thử như thế nào, có thay đổi gì không. Vẫn là ăn dòng 0.01. Đèn dắt nguồn vẫn sáng, đèn power không sáng nữa. Nhưng mình sẽ kích nguồn xem. Kích nguồn. Ok, để sáng đèn.
Ồ, máy đã ăn dòng rồi, 0.46 ampere. Mình sẽ đo nguồn nha. Này 5V cấp sau ta có, 1V8 có. Phía bên đây là 3V. 3V cấp sau có luôn. Nguồn RAM 1V2, nguồn CPU 1V8. Ok, men có nguồn rồi cả nhà ơi. Bây giờ mình sẽ gắn RAM vào xem như thế nào. Cấp nguồn vào, kích nguồn. Ok, thành công rồi cả nhà ơi. Xem có nhận RAM không. Ok, đã nhận RAM rồi, đã có tín hiệu reset RAM. Tại ăn dòng 0.51 ampere. Mình ấn giữ nút nguồn cho tắt nguồn xem như thế nào. Tắt nguồn, kích nguồn. Ok, hoàn thành nha cả nhà. Và bây giờ mình sẽ gáp vào cái máy để mình xem như thế nào, có xuất hình hay không. Cho main board vào đúng vị trí ha. Sau đó mình sẽ vặn những con ốc của cái main board vào. Cái bo này mình sẽ gắn vào luôn và mình vặn ốc luôn. Gắn cái jack nguồn vào luôn, gắn cáp màn hình vào luôn. Sẽ gắn cáp phím chuột luôn. Máy ăn dòng như nãy là khả năng đã hoạt động rồi. Cơ bản vậy là mình test được rồi. Sẽ mở lên, sau đó mình sẽ cấp nguồn vào và kích nguồn. Hồi hộp và chờ đợi xem kết quả nha cả nhà. Ok, máy lên hình cả nhà ơi. Đây, do là máy này không có cục pin CMOS và pin của máy mình đã tháo ra nên nó báo là pin CMOS nè, là thời gian nó không có lưu đó. Rồi mình enter bỏ qua, mình nhấn F10 vào BIOS để thêm cái xem cái thông số của BIOS cái của mình nạp. Rồi ok nha cả nhà. Dòng này là Core i3 thế hệ 10. Đây là mua máy làm HP15 laptop 15S FQ1XX. Ok nha cả nhà. Gắn cái M2 vào. Ổ cũ này ổ xịn á. Ổ này ổ nhập đó cả nhà, ổ trong hàng xách tay nè. Ổ này dung lượng là 256GB. Ổ này dung lượng là 512GB. Cái này là hàng new thị trường ha. Mình sẽ gắn M2 vào. Mình vặn ốc lại. Tiếp đến mình sẽ gắn cục pin vào. Giờ mình sẽ vặn ốc lại. Lấy cái USB boot của mình để mình vào Win Mini để mình kiểm tra và mình thử ha. Máy hiện tại cũng đang là sạc pin đây, ăn dòng là 0.7 ở đây. Giờ sẽ kích nguồn. Đối với HP thì boot menu thì mình nhấn F9 ha. Tự boot tự nhận vào cái USB boot của mình luôn. Sẽ kiểm tra bằng phím.
Phím tương đối đủ nha cả nhà. Kiểm tra tình trạng cái M2 good 100% luôn. Mình xem cái này có đã chia gì chưa. Chưa chia gì luôn. Mở bật ti xanh lên. Ổ trắng hoàn toàn. Cái USB cài Win của mình sẽ gắn vào. Kích nguồn. Men đã sửa chạy lên hình im rồi, đang chạy ở sụp ngàn luôn, thì bây giờ chỉ còn CPU thôi. Giờ mình đem CPU ra này mình xử lý ha, rồi tiến hành mình gia nhiệt. CPU mình đã xử lý xong và mình vừa vệ sinh mở hàng xong, mình sẽ gắn vào để mình thử nha. Sẽ bô keo tản nhiệt vào. Sẽ gắn cái tản nhiệt vào. Sau đó sẽ vặn ốc. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào mình thử nha. Cấp nguồn. Kích nguồn. Ok, thẳng dòng cả nhà ơi. Để rút nguồn ra. Gắn RAM vào. Cấp nguồn vào. Kích nguồn. Chờ kết quả nha cả nhà. Và con BIOS này thì em đã fit lại luôn rồi. BIOS Zin em fit trên BIOS Zin luôn. Em đã chỉnh sửa lại BIOS luôn rồi. Này, BIOS em đã chỉnh sửa, bây giờ nó đang update file nè. Ok nha cả nhà. Vừa bị I/O, vừa bị BIOS và vừa bị luôn CPU. Sửa máy đó giờ mình gặp là cái máy nhiều bệnh thiệt rồi, mà chưa cái máy nào mà nó liên quan chuyển nguồn nhiều đến như cái máy này. Ok, anh hành tốt nha cả nhà. Giờ mình sẽ rút nguồn ra và mình cấp nguồn lại, sau đó mình kích nguồn. Ok cả nhà ơi, mình sẽ gáp lại hoàn chỉnh luôn và mình gắn ổ vào rồi mình cài pin cho anh ấy. Mình mới liên hệ anh ấy cũng đang chuẩn bị về Long An, đang đi công trình dưới đây, đã sắp hoàn thành xong rồi. Máy này mình đu từ hồi sáng tới giờ luôn cả nhà. Máy này cũng như là hết một ngày của mình này, nhưng mà đổi lại cái niềm vui của mình là sửa lại cái máy được hoạt động. Đó là cái niềm vui của mình, thông thường là thợ là vậy đó. Xưa mới mà lúc mà làm nghề đó, mỗi lần sửa một cái là vui lắm. Thời mà năm khoảng 2008 2009 thì mình làm thời điểm là cuối năm 2006. Lúc đó mình đi lắp phòng game không à, mình đi làm cho công ty lắp máy, lắp phòng game rồi nhiều lắm. Cái sau này mình lắp nhiều quá, một số cái phòng game ta khi mình bảo trì đó, thời điểm là tầm khoảng cỡ 2008. Mấy cái main mà ngày xưa mà 945 rồi đó, rồi sau này là dòng Asus G31 rồi đó, rồi sau này mới tới Facom G31 rồi đó. 845 thì cũng còn nhưng mà ít lắm, ít có phòng game nào mà sử dụng 845. 845 thì máy gia đình đó còn nhiều, nhưng mà 845 thì nhắc đến 845 thì Asus gốc ngày xưa là nó là huyền thoại rồi. Cái main cái phòng game ta hư, cái mình bảo trì đó, cái mình sửa, mình đem về nghiên cứu mình sửa, rồi mình nghiên cứu mình, thời điểm ở đâu có máy đóng chip có mà đắt lắm mua không nổi, mình chế ở đó trong cái hội nhóm mà kỹ thuật máy tính của anh Vinh Sài Gòn á, ở đó ai cũng biết luôn, mình chế mình đóng được cái socket CPU của PC luôn. Lần sửa được thì vui lắm, rồi cũng đâu có lấy tiền. Cảm giác mới vào nghề sửa được nó phấn khích, nó vui lắm. Rồi bây giờ mình cũng vậy thôi, mình sửa được thì vừa có tiền mà cũng vừa thỏa mãn cái đam mê sửa chữa cho mình.
Chúng mình cũng chịu nghiên cứu và mày mò lắm. Xem còn vấn đề nào nữa không? Đây còn ốc ở đây. Còn M2. Mình sẽ gắn M2 vào rồi mình sẽ tiến hành. Mình kệ Windows nha cả nhà. Sao con này chuột không hoạt động? Cáp chuột mình gắn rồi mà. Mình sẽ cài đặt trước đi. Mình sẽ xem con chuột này sao. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Nếu các bạn xem video này thấy hữu ích thì các bạn nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem.